Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Sa Quan, rất hân hoan chào đón quý vị đến chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì là một trong những cái nguyên do làm cho chúng ta bị đau bụng đó là cái chứng bệnh bị loét bao tử hoặc là loét dạ dày hoặc là loét ruột non. Thì có nhiều cái lý do tại làm sao mà chúng ta bị những cái căn bệnh như vậy. Thì trước đây đó thì là có những cái biện pháp điều trị khác nhau, nhưng mà hiện nay trong vòng vài thập niên vừa qua thì cái biện pháp điều trị nó có khác đi. Thì chúng tôi rất là may mắn có sự hiện diện của bác sĩ Kumar Krishnan. Ông là một giảng sư tại Đại học Y khoa tại Houston Methodist đến với chúng ta trong ngày hôm nay để thử tìm hiểu thêm những cái nguyên do tại làm sao mà chúng ta bị cái chứng bệnh loét dạ dày hoặc là loét ruột non và bàn thêm về những cái triệu chứng của cái căn bệnh này. Dr. Krishnan, thank you very much for being on our show. Thank you for having me here. So today we're going to talk about peptic ulcer disease. So can you first explain what is peptic ulcer disease and who usually get them? Well, peptic ulcer disease is a condition that primarily affects the stomach and small intestine. It occurs as a result of injury to the stomach and results in the formation of ulcers. There are two primary risk factors for developing peptic ulcer disease. In the United States, probably the biggest risk factor is going to be the use of non-steroidal anti-inflammatory drugs such as ibuprofen. And in parts of the United States, as well as parts of Asia, the most common cause is going to be a bacterial infection in the stomach, and the bacteria is called Helicobacter pylori. Vâng, thưa quý vị, thì câu hỏi đầu tiên chúng tôi mới đặt ra với bác sĩ Krishnan là không biết là cái bệnh loét bao tử là một căn bệnh như thế nào. Thì ông cho biết rằng là đây là một cái căn bệnh mà cái màng ruột của bao tử và thường là cái thập nhị chỉ trường hoặc là cái cuống đầu của ruột non hay bị thương. Rồi thường là vì những lý do khác nhau. Ở tại Mỹ đó thì cái lý do thông thường nhất làm cho người ta bị loét bao tử là cái vấn đề bị dùng những loại thuốc chống viêm mà có thể ảnh hưởng đến cái màng ruột của bao tử và màng dạ dày và ruột non của chúng ta. Ở Á Châu đó thì nhất là ở Việt Nam chẳng hạn thì là những cái căn bệnh khác, ví dụ như là vì nhiễm trùng trong bao tử vì một cái loại vi trùng gọi là H. pylori thì có thể gây nên chúng ta bị cái triệu chứng hoặc là gây nên cái căn bệnh này. Thì như vậy thì là chúng tôi muốn nhờ bác sĩ Krishnan giải thích thêm về những cái triệu chứng giữa những cái căn bệnh loét bao tử như thế nào. So are there any, what are some symptoms? Are there any differences in terms of ulcers in the stomach or ulcers in the small bowel? Yeah, or duodenum? There are a variety of symptoms that people can get with peptic ulcer disease, and they can range from mild to more serious. Mild symptoms can be some abdominal discomfort, mild abdominal pain, and they can progress to something more serious like gastrointestinal bleeding, and even intestinal blockage can occur. The symptoms can be similar for both ulcers in the stomach and ulcers in the small intestine or in the duodenum. Sometimes people can feel a little bit better after they eat food, and in some people with ulcers, they can feel a little bit worse after they eat. Vâng, thưa quý vị, thì là nói về những cái triệu chứng thì là bác sĩ Krishnan cho biết thì có nhiều người cái bị triệu chứng rất là nhẹ là cảm thấy khó chịu, đôi khi có những người bị đau, nhưng mà nhiều khi bị những cái biến chứng của căn bệnh này bị nặng đó thì chúng ta có thể bị xuất huyết hoặc là bị đi đại tiện ra máu hoặc là ói ra máu. Thì đó là những cái triệu chứng khi bị nặng rồi, nhưng mà thường đó thì là có nhiều người đau thì là lúc ăn thì lại bớt, có nhiều người lúc ăn vô lại đau thêm. Thành ra cái vấn đề bị loét ở ruột non hoặc là loét ở cái phần đầu của cuống ruột non ở thập nhị chỉ trường hoặc là loét ở trong bao tử thì nhiều khi những cái triệu chứng đó có phần hơi giống nhau một chút xíu. Thì như vậy thì là chúng tôi muốn hỏi thêm là tại làm sao mà chúng ta bị cái căn bệnh này. So compared to previously, we now know mainly the causes for peptic ulcer disease. Well, I think these encompass the most common causes of peptic ulcer disease, both the use of certain medications and the bacterial infection. There are some other rare causes of peptic ulcer disease. Certainly people in the hospital or in the ICU can develop peptic ulcer disease, what we call stress ulcers. And other medications can put you at risk, such as prednisone or more stronger anti-inflammatory drugs. But these will account for the vast majority of causes of peptic ulcer disease. Vâng, thưa quý vị, thì bàn về cái lý do tại làm sao mà chúng ta bị loét bao tử thì bác sĩ Krishnan cho biết rằng là hai cái lý do chính là vì chúng ta bị ở Mỹ này thì chúng ta dùng những loại thuốc chống viêm hoặc là chúng ta bị nhiễm trùng cái con vi trùng gọi là H. pylori, nhiễm trùng trong bao tử. Thì ngoài ra đó có những căn bệnh khác có thể làm chúng ta bị loét bao tử. Thí dụ như là khi mà chúng ta bị những căn bệnh nặng đang nằm trong phòng cấp cứu hoặc khẩn cấp thì là có những cái căn bệnh làm đưa tới cái bệnh chúng ta bị loét bao tử, hoặc là chúng ta dùng những loại thuốc khác như là thuốc steroid thì cũng có thể làm cho chúng ta dễ bị loét hơn. Thì như vậy đó thì là chúng tôi muốn hỏi là làm sao mà chúng ta biết được là một người bị bệnh loét bao tử, cái cách chẩn bệnh là như thế nào? So if somebody comes in and they had some abdominal discomfort, how do we know that they have ulcers versus some other diseases? Yeah, it's very difficult to tell from symptoms alone. Sometimes we take a good history, and with the history, if someone takes certain medications, we know that they may be at risk.
People who have had a history of peptic ulcer disease certainly are at risk for developing peptic ulcer disease. But from history alone and symptoms alone, it can be very difficult because many symptoms can mimic the symptoms of peptic ulcer disease. At the end of the day, the most significant test that we can do to diagnose this is what's called an upper endoscopy, or a camera test, where we go into the mouth and into the stomach and look inside and identify the presence or absence of a peptic ulcer. Vâng, thưa quý vị, thì là khi mà nói về cái biện pháp chẩn bệnh là như thế nào đó, thì bác sĩ Christian cho biết rằng là nếu như mà chúng ta chỉ tùy vào những cái triệu chứng của người bệnh nhân để mà coi thử họ đoán được là họ có bị bệnh loét hay không đó, thì là đôi khi cũng rất là khó, là tại vì có nhiều căn bệnh khác nhau mà nó đều cho chúng ta cái triệu chứng là chúng ta bị đau bụng hết, đau nơi thượng vị chẳng hạn. Thì như vậy thì nhiều khi qua cái vấn đề vấn chẩn thì là khó để mà định bệnh được là có thật sự bị loét hay là không. Thì rốt cuộc lại đó thì là đôi khi phải tùy thuộc vào những cái biện pháp khác, ví dụ như là chụp quang tuyến hoặc là làm nội soi. Làm nội soi thì là chúng ta phải để cái máy nội soi vào miệng, vào qua cái ống thực quản và xuống vào cái bao tử và xuống vào cái thập nhị chỉ trường, thì chúng ta có thể thấy được là cái phần bụng của chúng ta và phần trong cái màng ruột của bao tử của chúng ta có bị loét hoặc là bị chảy máu rồi gì hay không. Thì đó là cái biện pháp thông thường mà rốt cuộc lại nhiều khi phải cần thiết để mà áp dụng để mà chẩn bệnh. Thì như vậy thì không biết cái căn bệnh này có những cái biến chứng như thế nào. So what kind of complications occur with ulcers? Are there any complications? There are. Most ulcers will usually be benign, and people can be treated with medications alone, and they usually get better. Probably one of the most common complications of peptic ulcer that we see in the hospital is bleeding from a peptic ulcer. An ulcer forms and eventually it gets so big that it starts to bleed, and the patient can come in either vomiting blood or passing blood in their bowel movements. That's a complication that will require an upper endoscopy to assess and to treat. If an ulcer is chronic, meaning it's been in the stomach for a long period of time, it can form a scar, and that scar can result in intestinal obstruction and blockage of the intestine. That may require endoscopy or even sometimes surgery to treat. Very rarely ulcers can be present that we think are benign ulcers, but in fact they're actually malignant ulcers or cancerous ulcers. Those are fortunately not the most common form of ulcers, but they do exist as well. Vâng, thưa quý vị, thì là khi mà bàn về những cái biến chứng của căn bệnh này thì bác sĩ Christian cho biết rằng là đa số các căn bệnh này thì thường không có những cái biến chứng gì nặng, nhưng mà đôi khi có nhiều người bị cái biến chứng là nó bị loét sâu quá và làm cho chúng ta bị xuất huyết. Thì cái người mà bị cái biến chứng bị xuất huyết đó thì họ có thể đi đại tiện ra phân đen, hoặc là đi đại tiện ra máu, hoặc là đôi khi thì là bị ói ra máu. Thì những lúc như vậy thì người bệnh nhân họ nằm trong nhà thương thì phải làm cái nội soi để mà chẩn bệnh. Thì ngoài ra đó thì là nhiều khi đó thì là nếu như mà những người nào mà bị cái bệnh loét mà lâu năm thì cái vết loét nó có thể làm chúng ta những cái vết thẹo, thì làm cho gây nên những cái vấn đề cản trở lưu thông trong cái đường tiêu hóa. Thì nhiều khi họ phải làm nội soi để nông hoặc là phải giải phẫu để mà khai thông cái chỗ nó bị nghẽn đi. Ông cũng cho biết rằng là đôi khi đó thì là nhất là khi mà chúng ta bị loét trong bao tử thì lại là nhiều khi chúng ta nhìn vào chúng ta tưởng là cái vết loét bình thường, nhưng mà thật sự đó là một cái ung thư ở phía dưới. Thành đôi khi ung thư nó có thể trình bày ra có thể có những cái triệu chứng giống như là bị loét, và khi nhìn thì giống như là một cái vết loét, nhưng mà thật sự cái ung thư ở phía dưới, nhất là khi mà người bệnh được điều trị mà không hết, hoặc là cái ung thư cái vết loét nó vẫn cứ bị lỡ hoài sau khi nhiều tháng điều trị, thì nhiều khi cần phải làm nội soi lại để xem thử là cái vết loét nó có lành hay không, thì mới là chắc ăn là cái vết loét nó không phải là một cái căn bệnh ung thư. Thì như vậy đó thì có nhiều qua sự trình bày của bác sĩ Christian đó thì cho biết rằng là có nhiều các bệnh khác nhau mà có thể đưa đến cái vấn đề là chúng ta bị cái triệu chứng, hoặc là bị cái triệu chứng giống như là bị loét hoặc là bị đau nơi bụng. Thì trong phần 2 của chương trình chúng tôi sẽ thử tìm hiểu thêm là không biết những cái vấn đề này là những cái căn bệnh như thế nào mà có thể làm chúng ta tưởng rằng là chúng ta bị loét bao tử hoặc là loét ruột non. Mong quý vị tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi.